Jojo, pose, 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 Jojo, pose, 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 Jojo, pose. Oh, hey, how you doing? It's Tùng Phan from the IELTS workshop. Are you ready for another IELTS speaking sample in which I'm going to talk about this thingamajig? Right, let's get stuck in. So the topic today is describe something you cannot live without. You might want to talk about what it is, what you do with it, how it helps you in your life, and finally explain why you simply can't live without it. Are you ready? Let's get into it. Right, I'm a bit of a techie myself, so off the top of my head, I can actually think of quite a few items, without which my life wouldn't be the same. But if I had to choose one to talk about, I have to go with my trusty compact camera, Ricoh GR3. Now, what do I do with it? Well, it's a descendant of camera obscura, so obviously it goes without saying, it takes photos, but like really good ones. Okay, don't let the form factor fool you, okay? Although it looks kind of compact, small and unprofessional, the photos coming out this camera knock it out of the park every single time, period. Alright? And thanks to the superb quality, I can freely, share my vision of the world to other people and to express my creative and artistic voice. Photography has long been my passion, and I could imagine my life, without documenting the world in 1/60th of a second on a daily basis. And this camera allows me to do just that. The thing about this thing is it's kind of compact and it's also pocketable. So it fits right into my shirt pocket. And I don't need to carry any sort of camera bags whatsoever, so I end up shooting more frequently. Another thing that I particularly love about this camera is that it's kind of low profile, as you can see, right? So it's not conspicuous or bulky like other modern cameras. And if you want to do some street photography, or if you're into candid photos, being discreet on the street is kind of a must. So all in all, this is a great camera. Nào, với chủ đề này thì để các bạn có thể nói thời lượng dài này, và cũng như là chúng ta có một cái phần mở đầu mà nó tương đối là mượt mà, thì có lẽ chúng ta nên xem xét về là có một phần lead-in nho nhỏ. Ở đây thì mình giới thiệu một chút về bản thân mình, nghĩa là mình là một chút của một cái techie. Một techie là một người rất là thích vấn đề công nghệ chẳng hạn. Thì ngay lập tức là anh giám khảo, anh sẽ hình dung là cái cậu bé đẹp trai này sẽ nói về một cái thiết bị công nghệ nào đó. Và sau đó là mình narrow down xuống còn một cái thiết bị thôi để anh ấy hiểu rõ rằng cái chủ đề của mình ngày hôm nay nó là cái gì. Cái phần intro thường là cái phần mà nó không quá phức tạp. Và thường khi các bạn luyện nhiều rồi ấy, thì lúc mình đi thi mình nói rất là mượt luôn. Và tự nhiên chúng ta sẽ có một cái đà để cái phần sau cho dù nó khó đến mấy thì chúng ta cũng thực hiện rất là tốt như là cái phần intro mà các bạn vừa làm tốt xong vậy. Tiếp theo là một số cái gợi ý trả lời mà câu hỏi họ đưa ra. Chúng mình không nhất thiết là mình phải theo những cái gợi ý này hoàn toàn 100%. Tuy nhiên với cái gợi ý ban đầu là what did you do with it? Thì mình có một cách dẫn vào nó rất là đơn giản thôi và nó rất là dễ dùng nhá. Nhưng mà lưu ý rằng chỉ dùng được một lần trong toàn bộ bài thi luôn. Đó chính là mình kiểu là mình nhắc lại câu hỏi một chút xíu ấy. Now, what do I do with it? Coi như một cách mình dẫn vào luôn mà người ta cũng hiểu crystal clear rằng what you gonna talk about later. Họ biết rằng mình định nói gì phần tiếp theo. Tuy nhiên đây là một cái cách dẫn vào nó hơi lười một chút xíu. Nó rất là tiện nhưng mà nó hơi lười. Cho nên là các bạn chỉ được phép dùng một lần trong phần speaking part 2 thôi nhé. Nào, rõ ràng khi chúng ta nói về bất cứ một cái món đồ công nghệ nào thì chúng ta thường sẽ nói về những cái điểm hay, những cái features của cái máy đó. Thì ở đây mình có dùng hai cái cụm từ nối mà nó rất là versatile và các bạn để dùng nó cho rất là nhiều đề này. The thing about this camera is, cái điều quan trọng về cái máy ảnh này là, mình có thể hiểu nôm na rằng là đây là cái điều mà bạn nên chú ý về cái object hoặc là cái item này. Sau đó đoạn sau mình nói thêm một cái ý nữa về cái đồ vật này. Thì mình nói là another thing that I particularly love about this camera is, một cái thứ khác nữa mà mình đặc biệt thích về cái máy ảnh này. Thì cái từ another ở đó đã có một cái tính chất là nối. Nó rất là mượt mà, chuyển từ ý một sang từ hai. Và anh giám khảo biết rằng là chúng ta đang move on to a new idea. Đề bài họ đưa ra là describe something you cannot live without. Thì các bạn để paraphrase cụm này chắc là có rất nhiều biến số, rất nhiều cách. Nhưng mà các bạn để thay đổi một cách rất đơn giản nhé, là các bạn thêm một cái trạng từ vào. You simply cannot live without. Hoặc là các bạn dùng mệnh đề quan hệ đi. Without which my life would not be the same.
Hoặc là I can't imagine my life without this item. Thì cũng là những cách để chúng ta có thể gọi nôm na là mình paraphrase cái ý là chúng ta không thể sống mà thiếu nó. Thank you as always for watching this video, and be sure to subscribe to our channel to see more content like this. That's it for me, Tùng Phan from the IELTS workshop. See you around.